Xin chào, các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Ngày hôm nay thì thực sự là đã phải 2 tháng rồi Ninh không quay một cái số nào ở nhà ăn cả thế giới cả. Và trong 2 cái tháng đó thì bạn dưa hấu bạn đã lớn lên được từng ngày rồi mọi người ạ. Thực sự là bạn lớn nhanh quá cơ ấy. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau ngồi tại nhà và sẽ review món gì dưa hấu nhỉ? Con muốn review món gì? À, review món tai bố à? Ok. Ngày hôm nay thật ra thì rất là nhiều lần mình với cả hai bạn quay phim, hai bạn trợ lý có ngồi với nhau để xem là quay cái gì. Thì chúng mình quyết định là thôi, đã quyết món... Con bị ho à? Đã quyết cái món này từ lâu rồi thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm thôi. Đó chính là sẽ so sánh 3 loại burger với nhau. Và mình bây giờ chưa biết được là 3 cái loại burger các bạn chọn như thế nào. Nhưng mà chỉ biết được một cái tiêu chí, đó chính là sẽ là từ rẻ đến trung bình xong rồi đến cao cấp, thì sẽ tương đương với 3 loại nhà hàng là nhà hàng ít tiền, nhà hàng trung bình và nhà hàng nhiều tiền, để xem là 3 loại burger ăn như vậy thì cái nào ngon cái nào không. Tất nhiên là với những cái nhà hàng mà nhiều tiền thì nó sẽ ngon hơn rồi, nhưng mà chúng ta thử so sánh xem, biết đâu là ở nhà hàng nọ thì sẽ được cái nọ cái kia hơn, mặc dù là nó ít tiền hơn, đúng không? Và cái nào thì sẽ hợp với túi tiền của các bạn hơn. Còn bây giờ thì Ninh đang ngồi đợi hai bạn trợ lý đi mua 3 chiếc bánh về. Phải mua về nhà để review cho nó công tâm các bạn ạ. Đi mua 3 chiếc bánh về để xem là bánh ở đâu ngon nhất và cái nào ship về nhà thì nó ngon nhất. Ok mọi người ơi, hàng về và hiện tại thì mới chỉ có 2 chiếc bánh về đến nhà thôi. Đây là chiếc burger đắt nhất của clip ngày hôm nay luôn, đó chính là 869.000. Mình mua ở Enculture các bạn ạ. Đó, đây là giá trị của chiếc bill này. Tất nhiên thì ở trong đây sẽ không chỉ có burger, bởi vì kèm theo một cái phần ăn burger này thì họ sẽ có thêm salad rồi khoai rồi các thứ. Bởi vì nó là burger đắt nhất, burger gan ngỗng các bạn ạ. Và quán thứ ba mà Thảo có mua một chiếc burger về là ở Suncat Burger ở trên 172 Yên Phụ. Thì quán này mình sẽ chọn các loại topping à. Sau đó thì chúng ta sẽ có một cái tổng giá là 135.000 các bạn ạ. Đó, thì đây chính là 3 cái quán. Đây, ta-da! Ôi nhìn cũng ngon, hấp dẫn lắm ấy. Thì là một chiếc burger gà này và Thảo có gọi thêm bacon, đó chính là thịt hun khói rán giòn. Có trứng ốp la này. Có đây là phô mai. Mùi này là mùi phô mai cheddar đấy các bạn ạ. Cheddar hay cheddar ấy. Và ở phía trong là có rất nhiều gà cũng như là các cái phần salad, rau củ. Cái này thì lúc nãy Ninh quên chưa giới thiệu, nó chính là một chiếc burger của The Căng-tin. Và cái bánh của The Căng-tin này các bạn có biết giá bao nhiêu không? Nó rơi vào khoảng 18.000 thôi. Và thứ ba chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có một chiếc burger gan ngỗng, 2 miếng gan ngỗng to đùng. Và đi kèm theo chiếc burger này của Enculture thì sẽ có thêm cả một cái phần này, có khoai tây chiên này, có tỏi nướng này, và đây là một phần bánh mì ăn gọi là khai vị trước khi chúng ta ăn burger. Bánh mì chồng bánh mì. Và chiếc bánh này thì có giá đắt nhất là 800. Thật ra chiếc bánh này có giá 790, xong rồi có thêm 79.000 tiền thuế nữa sẽ là 869.000. Và đây chính là bữa ăn ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu với cái phần nào đầu tiên đây. Mình nghĩ là sẽ bắt đầu với phần ít tiền nhất và nó rẻ nhất. Ngửi mùi cũng thơm, cái mùi này ngửi quen quá. Trước đây ở Đặng Văn Ngữ có một cái hàng rất là rẻ mà bây giờ hình như là vẫn có, nhưng mà Ninh không biết là có phải chủ chung ngày xưa không. Chỉ có 15.000 một chiếc burger gà thôi, nhưng mà to ngập ngụa và ăn mãi không hết, nhưng mà rất ngon. Bạn Ninh còn nhập từ đấy về để bán cơ. Đó, bây giờ Ninh sẽ cùng ăn thử chiếc burger này nhá. Đó, thì sẽ có một miếng gà chiên này, có các loại sốt, đây có mayonnaise và tương cà. Đó, và có thêm một miếng salad nữa. Mời các bạn. Hôm nay thì Ninh sẽ tuyệt đối review công tâm cho các bạn nhé. Mời các bạn ăn chưa? Cái miếng gà ở trong đây các bạn ạ, rất là giòn, được chiên giòn lắm. Ở đây là cái phần lườn gà là phần thịt trắng. Ngoài ra thì cái lớp vỏ này thì Ninh ăn thì Ninh cảm thấy là nó thơm cái mùi bánh, tuy nhiên thơm cái mùi bột, tuy nhiên là nó hơi bị dai một chút. Cái vỏ này, cái vỏ xung quanh này nó hơi bị dai một chút. Nhưng mà cái linh hồn của cái bánh này là miếng gà, ăn ok phết, rán giòn mà phần gà này tuy là lườn nhưng mà nó không bã lắm. Và đây chính là chiếc burger đầu tiên với giá 18.000. Thật ra là nếu mà 18.000 này mà buổi trưa mà đói mà sang mua tạm thì Ninh ăn nghĩ là cũng ok, và nó khá là hợp lý với cả các bạn sinh viên. Không biết quán này địa chỉ ở đâu nhỉ? Ninh không biết quán này là quán gì, nhưng mà khi biết rồi thì
Đây thực sự là chiếc burger gà đang hot đây này, có 15.000 mà rất nhiều người bạn chụp lên ở 4C Đặng Văn Ngữ. Ninh không nhớ ngày xưa Ninh ăn ở số bao nhiêu, nhưng mà quán này ăn cũng ok. Giá kể mà nó nóng hơn một chút thì ngon. Có thể là do mình đi mua xong rồi về ship về thì nó bị nguội. Còn nếu mà ăn tại quán thì nó sẽ nóng hơn vì người ta vừa mới chiên gà xong. Nhưng mà về nhà là hơi nguội rồi đây này. Rồi, và chúng ta sẽ cùng chuyển sang cái thứ hai. Ninh sẽ chấm điểm sau nhá. Ninh phải ăn đã thì mới biết được chứ. Ui rồi ôi. Ui, rơi sườn miếng bacon ra rồi. Các bạn nghĩ một miếng làm sao có thể ăn hết được nhỉ? Một từ trên xuống dưới. Ôi trời ơi, ôi trời ơi, ôi trời ơi, ôi trời ơi. Ui, cái gà này ngon lắm ấy. Gà này, xong trứng này họ làm không kỹ quá. Họ không bị chín kiểu well done mà nó là kiểu vẫn còn đang hơi lòng đào ấy các bạn. Đây các bạn ạ, các bạn thấy nhìn thấy nhân ở trong. Thực sự là cái bánh này rất là ngon đấy, 135.000 ngon mà nhiều nhân lắm. Ở trong đây cái gà Ninh thích nhất này, cái lớp phô mai cheddar đấy thì nó sẽ giúp cho kết nối, kết dính. Cái lớp phô mai cheddar đấy thì nó sẽ giúp kết dính được toàn bộ những cái nhân ở trong này. Và cái trứng này cũng ngon nữa. Ui, ngon quá, ngon quá. Cái điểm đặc biệt của San Cát mà lúc nãy Thảo có bảo với mình đó chính là khi mà chúng ta đến quán thì chúng ta sẽ được chọn. Chúng ta sẽ được chọn những cái gì chúng ta ăn các bạn. Ví dụ như là cái lớp vỏ bánh này các bạn. Đó, thì chúng ta có thể chọn cái lớp như bình thường, hoặc là chúng ta sẽ chọn cái lớp bánh, cái vỏ bánh mà nó dành cho những người ăn kiêng, những người diet. Thì đầu tiên chúng ta sẽ chọn cái bánh như vậy này. Thứ hai chúng ta có thể chọn nhân. Và trong cái nhân này sau khi cái chọn cái loại thịt chính, cái nhân chính thì chúng ta sẽ chọn đến những loại topping. Và Ninh không biết ở đấy có những loại gì, nhưng mà thấy là chúng ta có thể chọn được cả phô mai, rồi chọn được cả kiểu bacon, rồi trứng chứ các thứ, thì chứng tỏ là sẽ có rất là nhiều lựa chọn cho chúng ta. Và cuối cùng chúng ta sẽ chọn sốt. Thì đây là cái điểm đặc biệt mà Ninh nghĩ là khi mà giá thành từ 18.000 đến 135.000 nó đã khác nhau rồi. Và Ninh nghĩ đây cũng sẽ là một trong những cái lựa chọn mà các bạn hoàn toàn có thể thử được, bởi vì là chúng ta hoàn toàn được tạo ra chiếc bánh của riêng mình, đúng không? Và quán này thì có địa chỉ là ở 172 Yên Phụ nha các bạn. Còn quán The Căng Tin sẽ có địa chỉ là 4C Đặng Văn Ngữ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chuyển sang cái bánh thứ 3. Cái nhà hàng Engocho. Cả cuộc đời Ninh từ trước đến giờ Ninh mới bước chân vào đấy một lần, và đây là lần thứ hai khi mà Hiếu mua hamburger. Thì Ninh được ăn lần thứ hai. Lần đầu tiên khi mà vào quán này ấy, thì các bạn biết không, chúng ta chỉ cần đặt mông xuống ghế thôi là ít nhất chúng ta sẽ phải mất 1 triệu. Bởi vì một miếng steak ở đây nó sẽ có giá là khoảng từ 1 triệu cho đến 2 triệu, thậm chí là 3 triệu. Chưa kể những cái đồ uống rồi đồ ăn kèm các thứ. Tuy nhiên là khi mà bước chân vào một cái nhà hàng rất là đẳng cấp, sang trọng, và mọi thứ nó đều kiểu được đầu tư rất là chăm chút, thì chúng ta sẽ có một cái trải nghiệm khác hoàn toàn. Như đây các bạn thấy chúng ta chỉ mua một chiếc burger, tất nhiên là nó đắt. Nhưng mà chúng ta đã có cả bánh mì này, có khoai này, có tỏi này, và tất cả những cái thứ mà Ninh vừa mới giới thiệu, cả một phần salad này nữa. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng thử. Đang ngồi ở nhà nhưng mà ăn như ở nhà hàng nha. Nhưng mà Ninh lại, đây có dao dĩa. Đây là dĩa và đây là dao nha. Hơi đùa các bạn đấy. Mình sẽ ăn salad trước. Tưởng tượng nhá, vừa ăn vừa nhắm mắt tưởng tượng mình đang dùng dao dĩa nhé. Một chút bánh mì này. Đây, một phần bánh mì nhìn như này các bạn ạ. Ở đây thì theo như Ninh đoán sẽ có 2 thứ có thể chấm được bánh mì. Đó chính là một cái hộp đây kiểu khoai tây nghiền á, và một cái hộp bên này là sốt hành rồi ô liu, và trong đây có cả dưa chuột cũng như là ớt đỏ. Mình sẽ ăn thử xem thế nào. Ninh tin là lúc ở nhà hàng thì nó sẽ nóng hơn. Ok, chấm thử nha. Đó. Đây không phải khoai tây các bạn ạ. Nhìn kỹ thì nó sẽ có màu xanh một chút. Thì sau khi Ninh ăn thì Ninh cảm nhận đây là bơ cùng với cả một chút rau thơm.
ôi mình sẽ phải update thêm cái kiến thức về đồ ăn Tây thôi. Tại vì thực sự là tất cả những cái loại sốt rồi cách chế biến Ninh vẫn chưa thể tìm hiểu được. Các bạn biết trình độ nấu nướng của Ninh rồi đấy. Tuy nhiên thì để mà review được đồ ăn thì chúng ta tốt nhất là nên biết cách nấu, cũng như là biết thêm những cái nguyên liệu và gia vị để có thể nhận xét được kỹ hơn. Thì cái này Ninh xin phép là mình sẽ học dần dần để có thể nâng cấp bản thân lên, cái kiến thức của bản thân lên. Rồi, cái này thì Ninh sẽ chấm với cả dầu ô liu nha. Cũng ngon, nó lạ và dễ ăn lắm. Hai cái này đều thấy ok hết này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng thử khoai. Hầu như những cái burger ở các nhà hàng mà nó cao như này, họ thường sẽ cắm một cái que, để cái que này nó sẽ giữ được tất cả những cái đồ ăn nó được cố định ở cái vị trí đấy. Như các bạn thấy ở trong đây, bây giờ Ninh mới nhìn kỹ thì sẽ có tận 2 cái miếng gan ngỗng ở phía trên các bạn ạ. Phía dưới thì sẽ có một miếng bò băm này, bò băm, xong rồi ở giữa là có cà chua, có hành tây và một miếng rau. Cái vỏ bánh này thì nó dày hơn một chút so với những cái bánh này, dày nhất luôn rồi. Bây giờ thì Ninh sẽ cắn thử một miếng nhá. Mỗi cái ăn có một tí thôi mà đã no lắm rồi. Dạo này sức ăn của Ninh đang có hạn. Tuy nhiên là các bạn có thấy mặt Ninh nó vẫn phính ra không? Ninh không hiểu sao đấy. Trời ơi, ăn gan ngỗng nha. Cái gan ngỗng này ngậy thật đấy. Cái bánh này ấy các bạn, nó sẽ ngon ở phần gan ngỗng, nó ngon ở phần thịt bò. Tuy nhiên là với cá nhân của Ninh thì cái vỏ này nó lại hơi khô. Các bạn nhìn này, một cái miếng vỏ này nó lại hơi khô một chút. Hiểu có gọi well done thì tất cả những cái phần trong này nó đã chín rồi. Còn nếu mà bình thường ăn medium rare Ninh nghĩ chắc cũng ok. Nhưng mà cái vỏ này nó lại hơi khô quá. Đấy, ăn khô lắm. Thì không biết là do cái bếp bánh họ cố tình làm như vậy hay là cái vỏ ngày hôm nay nó bị khô. Nhưng mà với cá nhân của Ninh là nó khô các bạn. Thì tự dưng là trong đầu mình lại có một cái sự so sánh là ok, biết là gan ngỗng đắt, biết là thịt bò ở đây được chế biến với những cái nguyên liệu rất là được chọn lọc kỹ lưỡng. Tuy nhiên là về cái cảm xúc sau khi ăn bánh, khi mà Ninh so sánh 3 chiếc bánh này với nhau thì Ninh thích chiếc bánh này nhất. Chiếc bánh này là từ Suncat các bạn ạ. Bởi vì là mọi thứ nó được hòa quyện với nhau, cái vỏ bánh nó cũng mỏng, nó cũng mềm, khiến cho cái bánh này nó, cái hương vị cuối cùng ấy nó trở nên ngon. Còn như cái này là vỏ bánh nó hơi khô. Nói chung là sau khi thử cả 3 chiếc bánh với sự công tâm nhất của mình, và lần này thì Ninh sẽ hơi khắt khe hơn một chút, thì Ninh kỳ vọng nhiều hơn vào chiếc bánh của Engocho. Kỳ vọng cao thì thất vọng sẽ cao mà các bạn, đúng không? Thì một chiếc bánh 900.000 mà bánh nó lại hơi khô và nó không hợp với khẩu vị của mình. Thì không biết là các bạn đã bao giờ ăn bánh burger ở Engocho chưa? Có thể ở đây sẽ nổi về steak hơn chứ không phải là nổi về burger lắm. Còn Ninh thì Ninh thích nhất chiếc này. Còn chiếc này nó không tệ đâu nha. Rõ ràng cái vỏ bánh này nó, lúc nãy Ninh cũng bảo là nó hơi dày và dai đúng không? Nhưng mà nó vẫn mềm để chúng ta có thể ăn được. Và nó mềm này, xong rồi gà ở trong nó giòn. Ninh vẫn thích chiếc này nhất. Nên là nếu mà các bạn đang có mong muốn được thử một cái quán burger nào ở Hà Nội mà nó ngon thì các bạn có thể tìm đến ngay Suncat Burger ở địa chỉ 172 Yên Phụ. Đó chính là tất cả những cái review của Ninh trong cái ngày hôm nay. Thì hy vọng là lần sau nếu mà Ninh có quay lại Engocho, Ninh sẽ cho chiếc bánh này một cơ hội nữa để xem là có thay đổi không và nó có hợp khẩu vị của mình không. Còn nếu mà ăn đến lần thứ 2 rồi mà nó vẫn còn bị khô như thế này thì chắc là Ninh sẽ phải chuyển món khác và không ăn hamburger ở đó nữa. Cái nào ngon thì mình ăn đúng không? Còn bây giờ thì rất là cảm ơn tất cả các bạn. Lâu lắm rồi mới ngồi ở nhà để ăn cả thế giới với Ninh. Thì hy vọng là các bạn đã có được những cái phút giây thật là vui vẻ và thoải mái khi mà nhìn Ninh cười, ăn uống. Nhiều bạn thích nhìn Ninh ăn lắm đúng không? Xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh nhé. Còn bây giờ thì bye bye. Bye.